So here we are at the Hoàn Chocolate. Today we'll do an interview to learn about the habits of the new customers. As you know, we want to launch a new chocolate product on the market, a Vietnamese first chocolate brand. So we are here to learn about the habits and the behavior of the customers and see what they like. So let's go. Okay, so as you know that Valentine is approaching, right? And we are launching a new chocolate brand into the market. So I want to ask you some quick questions about chocolate, okay? Okay, first of all, do you like to eat chocolate? Yeah, I do. Yes, definitely. Mình cũng hơi béo nên là mình ăn nhiều sô cô la. Mình thích. On which occasion do you usually buy chocolate? Actually, just whenever I feel like eating it. So we buy it usually when we watch a movie, Yeah. just on a Saturday evening or something, or on Valentine's Day. Chỉ có sinh nhật thôi ạ. Nếu mà là Valentine thì kiểu có người yêu thì tặng. Như là Valentine này, lễ Tết các thứ, hoặc là bây giờ mình thích thì mình mua thôi. Nói chung là khi mà cơ cẩm ai đấy hay là thì mình khá là hay tặng kẹo chocolate. Okay, so which kind of chocolate flavor do you like? I like with raisins and nuts. Do you like the darker one or the milk one? Milk one. Là đắng ạ. Nó càng đắng càng ngon. Mình muốn một cái chocolate ở đây nó không ngọt quá và nó có một vị đắng một chút mà cũng không đắng quá, tức là mình thấy mức nó hài hòa. Chứa là không ngọt này, mình không thích ngọt quá. Do you like, a chocolate bar or chocolate box? A bar. Nó là thanh bang. Thường thì mình hay ăn vải thanh bởi vì các loại ngon thì thường là vải thanh. How much do you usually spend for a bar of chocolate? €2. 2 euros. Dưới 200. Mình nhớ có thời điểm có mua khoảng tầm 300, có thời điểm nó tới phải tầm 800. Nói chung là rất là nhiều mức giá. Đấy là tùy theo tức là cái nhãn hiệu của nó là mình sẽ mua theo cái giá tiền như thế thôi, còn chứ cũng không phải là dành bao nhiêu tiền để mua. Thì anh biết siêu thị Auto không? Có Mình có biết về hàng tiền. Chị hay đi siêu thị đấy. And have you ever heard about any Vietnamese chocolate brand? Not yet. Chị Okay, so if I tell you that there is a brand new chocolate brand that is using Vietnamese cocoa to manufacture, and would you like to try one? Sure, yeah. Nếu mà chất lượng đảm bảo thì rất là hoan nghênh sản phẩm trong nước. tất nhiên là người Việt Nam thì cũng nên thử dùng hàng Việt Nam một lần xem.